thêm một con để tít xa. Tầm này không biết là con ném tới không, nó phải rơi vào khoảng độ 50 mét. 50 mét. Ném hơi khó một chút. Nếu mà ném được thì khả năng ăn cao lắm, vì con mồi nó táp mồi, táp cá con. Chỉ còn đứng mũi thế này có thể ném được tới này. Nếu ném tới thì khả năng ăn cao đấy. Ném đúng chỗ đấy luôn, không ăn thua. Quá được tí đẹp. Năng người ta con mồi to hơn ném ra ngoài. Con này táp đây này, khả năng bắt được rất cao vì nó săn mồi, nhưng không phải là táp cả con to lắm, táp cái bùm khá là to đấy. Thấy con mồi 13 gram đánh cho nó, nếu như nó thoải mái. Hy vọng bắt được con này to, rất to luôn. To lắm. Chỉ hơn được một tí thôi, không xa hơn được nhiều. Nó phải xa hơn được khoảng 7-8 mét cơ mới được. Ăn rồi. Cái còn giữ không? Vẫn được đây rồi. Phải được đây không? Xa quá. Đừng rơi giữa đường nha. Ui giời, thôi hỏng rồi. Bác ơi. Ê cày. Ôi ơi ơi. Không biết còn cá không nhưng mà
khả năng nó vẫn còn cá. Này phải nội rồi. Mẹ này. Mang quả quần yếm đi. Hôm nay phải dùng. Đấy, bảo là con đấy nó táp ở đấy kiểu gì nó cũng chết mà. Nhanh không nó nhả mất. Kể thật đấy. Hy vọng là còn cá. Nhanh thì vẫn kịp nhưng mà không nhanh là không kịp. Nó lắc gỡ ngay. Nó khôn. Ôi giời ơi. Hy vọng còn. Bạn đã xuống người trơn lắm. Chỗ này nó chưa xuống bao giờ nhưng nó không có đường xuống. Rất là trơn. Nhưng mà nó đánh cái quãng đường nó xa quá. Đánh phải tầm 50 mét. Nên là kéo về được đến bờ rất là khó. Ôi à, sầu thế. Cái này có cái gì sâu này. Hy vọng là còn cá. Cày thật. Mẹ rình. Nó táp phát mình. Ném ra xa mà. Tầm nó ăn mà. Đây vẫn còn cá. Đây rồi. Ui bé. Cũng được. Hỏi bé cũng được. Ui nó cân mà không thể nhấc lên được. Này cần nó cân 6 lạng gì đâu. Cuối cùng đã bắt được nó. Vất vả. Đi câu lùa rất là vất vả. Bắt được con cá mà phải nội tít ra ngoài này. Này cũng rất là vui. Vì mình bắt được cái con mình rình nó ấy. Làm rất phê lắm. Đấy, chỗ này rất sâu này. Úi giời. Này đến thắt lưng luôn.
như vậy là đã lên đến bờ rồi. Lên luôn đường này, cái đường mình vừa xuống này. Thấy cũng dễ đi vết chứ không đến nỗi. Chưa bao giờ xuống cái đường này. Cảm giác trơn nhưng mà lại vẫn đi được. Mà nó có mấy cái cây này nó bám. Đây, đây. Dãy gì nữa. Đến đầy chết thì dãy gì. Ui. Đấy. Bắt được rồi. Phải bắt được cái. Ui giời, vất vả. Rất vất vả. Rồi. Đấy nhá. Mẹ mày. Mất công mày quá.